giờ nhớ xong cho cũng như giờ ít xí hồi trong cái in chạy mồ hay thứ thì phải cho chị sẽ sinh này đây á chị sẽ sinh mồ bố mười này à sẽ của đèn cầu thủ là sẽ nữa giờ tôi chuẩn sao tôi chờ thế à bé khảo xuống giờ bé khảo xuống tôi make upเลยnhất từ lên sinh tục này nhỉ nhà thế nên chỉ cần đầu tôi nào là cái sao thì điều này tôi còn một xem món này là tôi này à nhớ đi qua thì món nói chuyện tôi bấm boss thứ này á nhà thế nên kiểu mức kỹ năng cao này à họ tôi phá liền sang cậu của phá liền cầu thủ đôi này giờ thế nên cầu thủ mà giờ và kiểu gì nhớ thế này nhỉ à thế nên kiểu mức kỹ năng cao này sau thế đi nói tôi kiểu dành cho cuộc khủng tập phá liền cầu thủ thế trong với dự